Kênh Ghiền Nấu Ăn xin mến chào cả nhà. Duyên Nguyễn xin thương tặng cả nhà công thức làm gỏi rau muống chay giòn thiệt giòn. Nguyên liệu cho món này, em dùng 200g cọng rau muống, đem bỏ lá và ngọn, rồi chẻ nhỏ rau. Mình ngâm rau muống vào tô nước muối pha loãng 30 phút để rau ra bớt nhựa và được xoăn giòn hơn. Sau đó cả nhà vớt rau ra, bỏ nước ngâm đi và rửa rau lại một lần nữa với nước sạch rồi để ráo nha. Nguyên liệu thứ hai, em dùng 150g nấm đùi gà và 150g nấm bào ngư xám. Mình làm sạch hai loại nấm này rồi xắt sợi vừa ăn. Đặt chảo lên bếp, em cho một muỗng ăn canh dầu ăn. Cho khoảng 5 củ hành tím sắc lát vào phi vàng thơm. Khi hành tím vàng thơm rồi thì em vớt phần hành phi này ra và chừa lại dầu ăn trong chảo. Bây giờ em cho nấm đùi gà và nấm bào ngư vào xào. Em nêm nửa muỗng ăn canh hạt nêm chay cho nấm thêm vị đậm đà. Cả nhà bật lửa thật lớn, mình xào áp chảo trên bếp 5 phút cho nấm giòn ngọt và không bị ra nước nha. Nguyên liệu kế tiếp, em dùng 2 trái cà chua chín đem sắc lát. Rau nêm cho món gỏi này, em dùng lá rau răm sắc nhỏ. Để pha nước mắm ăn gỏi, em dùng 3 muỗng ăn canh nước mắm chay, 2 muỗng ăn canh nước cốt chanh, 4 muỗng ăn canh đường, 2 muỗng ăn canh nước uống. Em khuấy đều cho đường tan. Và sau cùng, cả nhà hãy cho tỏi ớt băm nhỏ vào tùy thích nhé. Như vậy là chúng ta đã có hỗn hợp nước mắm chua ngọt với tỏi ớt nổi bồng bềnh trên mặt, nước mắm sánh kẹo, nhìn vô cùng hấp dẫn luôn. Để trình bày dĩa gỏi rau muống chay thì mình sẽ cho rau muống chẻ lên dĩa và xếp cà chua xung quanh. Tiếp đến em rải một lớp rau răm sắc nhỏ. Rồi em cho nấm xào áp chảo giòn ơi là giòn, ngọt ơi là ngọt. Để tăng thêm lượng đạm dinh dưỡng cho món này, cả nhà có thể để vào chút đậu hũ chiên sắc nho nhỏ như thế này. Em rải lên một lớp rau răm nữa. Cho hành phi vàng thơm. Và em rắc thêm mấy hột đậu phộng rang. Tiếp tục mình sẽ múc nước mắm chua ngọt rưới lên dĩa gỏi. Đây là món gỏi không trộn nha cả nhà. Mình ăn tới đâu thì gắp gỏi tới đó để giữ độ xoăn giòn cho cọng rau muống. Vì khi trộn lên, rau muống thấm nước mắm sẽ không còn xoăn nữa và ăn cảm giác hơi dai. Cả nhà có thể dùng gỏi rau muống với bánh phồng tôm chay. Lúc ăn mình rưới thêm xíu nước mắm chua ngọt cho đậm đà nữa là quá xá ngon luôn. Gỏi rau muống làm ăn chơi, là món rau tươi mát ăn kèm trong bữa cơm hay đãi tiệc chay cũng rất thú vị. Kênh Ghiền Nấu Ăn xin mến chúc cả nhà thực hiện thành công.